Hello students, welcome back to Unit 4, Lesson 4B Grammar. This is Lesson 4B Grammar. Vẫn chung với lại cái chủ đề của Unit 4, đó là về phần home. Nhưng mà hôm nay chúng ta sẽ học cách sử dụng các cái cấu trúc so sánh để nói về căn nhà mơ ước của chúng ta, căn nhà chúng ta dự định là sẽ dọn đến để thuê hoặc là để mua. Và hôm nay thì chúng ta sẽ có rất là nhiều việc để làm chung với nhau. Rồi, bây giờ các bạn sẽ sẵn sàng để bước vào hoạt động đầu tiên. Đó là hoạt động gì đây? Let's see. Activity number 1. Describe the photo. What are the people doing? What might they be saying? Alright. Bây giờ các bạn có thể thấy là trên bức hình, ở trên cái màn hình của mình á, là có hai cô gái đang đứng xem một cái bảng rất là to, trên đó đính rất là nhiều những cái tờ gì đó. Thì bây giờ các bạn có thể thành lập những cái nhóm nhỏ với nhau, hoặc là có thể là cặp cũng được. Các bạn có thể nói cho nhau nghe những cái suy đoán của mình về những gì mà hai cô gái này đang làm, cũng như là các cô gái này đang nhìn những cái gì. Được ha. Các bạn có thể pause video tại đây và hãy nhớ là những cái suy đoán thì mình sẽ không có nói là đúng hay là sai. Các bạn cứ tự nhiên trong việc suy đoán của mình và chúng ta sẽ cùng nhau check xem cái khả năng, cái khả thi nhất là gì ở slide tiếp theo. Alright? Let's do it. Now read the dialogue, ignoring the gaps and check your ideas from exercise number 1. Rồi bây giờ chúng ta sẽ có dịp để xem coi là những cái suy đoán của chúng ta ở cái hoạt động đầu tiên của bài, những cái suy đoán của chúng ta đó là đúng hay là sai nha. Chúng ta sẽ cùng nhau đọc những cái lượt lời đầu tiên của hai cô gái này. Thì hai cô gái này có tên lần lượt là Jenny và Beth. I think this flat is the best we've seen so far. Rent seems to be getting higher and higher. But this one's the least expensive. And it's the... Ở đây thì đang là một cái chỗ trống cho nên thầy sẽ không đọc. Beth. But it's the one with the fewest rooms and the least space. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau chuyển xuống gần cuối của cái đoạn hội thoại luôn, để chúng ta có thể xem cái phần kết nó là như thế nào. Beth, actually, it's less expensive than it seems, because the rent includes all the bills. Còn Jenny thì nói là, can we afford it though? Như vậy thì hai cô gái này có vẻ là đang là hai người đang có nhu cầu về chỗ ở. Họ đang có nhu cầu về accommodation. Họ đang có nhu cầu về chỗ ở. Và như vậy, cái bulletin board, cái bảng tin mà họ đang đứng trước đó để mà xem xét, để mà tham khảo, thì trên đó đang đính những cái advertising flyers. Đó là những cái tờ rơi quảng cáo. Những cái tờ rơi quảng cáo đó thì được attached hoặc là affixed to the bulletin board, right? So that people can look at and discuss and perhaps come to a decision. Như vậy thì ở đây thì chúng ta có thể thấy cái chuyện khả dĩ nhất đó chính là họ đang bàn bạc để mà đi mướn một căn nhà. Và những cái việc họ đang làm là đang đi tìm một cái căn nhà ưng ý. Như vậy tất cả những cái suy đoán của các bạn mà xung quanh cái chuyện là đi tìm nhà hoặc là đang bàn bạc về vấn đề nhà ở thì đều có thể được chấp nhận, xem như là những cái suy đoán đúng. Rồi, chúng ta sẽ cùng xem cái suggested answer. The people or the two girls are looking at property to rent. They are discussing which would be the best for them. Okay. The people are looking at property to rent. They are discussing which would be the best for them. Alright, so that is the suggested answer. Okay. You can express your ideas in your own words. Các bạn có thể diễn đạt cái ý tưởng của mình bằng cái từ vựng, bằng cấu trúc của riêng mình ha. Còn ở trên đây nó chỉ là một cái gợi ý thôi. Alright, thank you. Rồi, bây giờ chúng ta đã đến phần nhiệm vụ thứ hai, đó chính là chúng ta sẽ chia những cái từ ở trong cái brackets, ở trong những cái dấu ngoặc đơn thành đúng cái dạng là so sánh hơn và so sánh nhất. Giờ chúng ta sẽ cùng nhau đọc lại trong cái phần hội thoại để dự đoán trước xem là từng cái lỗ trống đó sẽ phù hợp với lại so sánh nào hơn. Các bạn xem là chữ near thì đứng trước chữ near có chữ the. Rồi đến chữ bad, trước nó cũng có chữ the. Tới chữ high cũng vậy. Đến number 4, chữ far thì phía sau đó một chút mình thấy có chữ than.
Đến câu số 5 chữ spacious thì lại có chữ then đứng ngay đằng sau. Như vậy chúng ta đã có thể dự đoán được, đúng không? Chúng ta đã có thể dự đoán được xem là những cái từ đó nó sẽ ở dạng so sánh nào bằng cách là so sánh cái điểm chung của những cái điểm trống đó với lại những gì đang được highlighted trên màn hình. The best, the least, the fewest, the least, right? Less expensive than. Alright, so let's check your answer. You can pause the video here and do the test yourself. Then, check the answer with me. Alright, number 1. Nearest, the nearest. Number 2. Worst, the worst. Number 3. Highest, the highest rent. Number 4. You can use either further or father. Đáp án có thể là further hoặc là father đều được. Both are acceptable. Number 5. More spacious. Alright, so let's move on to the next activity, and thank you for your hard work. Alright, task number 4. Read the Learn This box. Match each highlighted phrase in the dialogue with a rule A to F. Rồi, đây là xem như một cái phần mà hệ thống lại những cái lý thuyết liên quan đến phần so sánh mà các bạn cần được xem. Phần Learn This box. Các bạn cùng xem với mình nha. We have some rules here, right, to go through. A, we often use a superlative with the present perfect. That's the biggest mansion I've ever seen. Rồi, chúng ta thường sử dụng so sánh nhất với lại present perfect để nói về những cái trải nghiệm hoặc là những cái gì đó mà nó có cái tính chất rất là tuyệt vời, tốt nhất hay là tệ nhất, thậm chí như vậy cũng được, mà tính cho đến thời điểm hiện tại. Cho nên là chúng ta có thể dùng với present perfect. B, we use double comparatives to emphasize that something is changing. Phần này thì mình sẽ sử dụng các cái từ như là chữ get nè hoặc là chữ become nè đi với lại cái so sánh hơn, và so sánh hơn là mình có thể lặp lại 2 lần. Ví dụ như chữ cheaper các bạn thấy trên bảng, cheaper and cheaper, hoặc là nếu những chữ mà đi với more các bạn có thể nói more and more để nhấn mạnh thêm, và có thể sử dụng thêm thì tiếp diễn nữa thì cái hiệu ứng nó càng mạnh hơn để nói về những cái thay đổi đang diễn ra. C, we use the and comparatives to say that one thing changes with another. Ở đây là một cái cấu trúc mà trong tiếng Việt các bạn cũng thường liên hệ với tiếng Anh, đó chính là cấu trúc thể hiện ý nghĩa so sánh tăng tiến càng càng. Đó là càng cái gì đó thì cái gì đó càng như thế nào. The closer you are to the center, the more you pay in rent. Tức là bạn ở gần cái trung tâm thành phố thì cái tiền thuê nó càng mắc. Và các bạn nhớ là trong cấu trúc này phần quan trọng của mình là hai cái chữ the đứng ở đầu mỗi vế, và sau đó là nó sẽ có cái phần tính từ so sánh hơn hoặc là trạng từ so sánh hơn của mình. D, we usually use more and most to form comparative and superlative adverbs. However, we add er and est to some short adverbs. Cũng như tính từ thì đối với adverb, đối với trạng từ thì chúng ta sẽ đối với những cái trạng từ ngắn thì mình sẽ thêm er hoặc là est, còn dài thì mình sẽ là more hoặc là most. Các bạn cùng xem ví dụ. The flat sold more quickly than I expected. Houses sell faster in the spring. Alright. E, like more and most, we can use less and least with long adjectives, adverbs, and uncountable nouns. Để nói về cái số lượng nhiều ít thì mình có các chữ như là more, đúng không? Mình có chữ most, nó là đi từ cái gốc là many hoặc là much. Nếu mà là many thì nó là đi với danh từ đếm được, số nhiều. Còn much thì là hay đi với danh từ không đếm được. Và khi mà mình chuyển thể nó sang là nhiều hơn đối với những cái danh từ không đếm được thì mình sẽ có tương ứng là chữ more và chữ most. Và ít nhất thì mình có chữ least, và ít hơn thì mình có chữ less. Trong khi ở phần F thì với những countable nouns các bạn để ý là mình sẽ có ít hơn là fewer và ít nhất là fewest. Right. This is the least spacious house in the road. There's less space in my room than in yours. F. Which flat has the fewest rooms? There are fewer big flats in the town center.
Alright, như vậy là chúng ta đã cùng nhau xem qua gọi là những cái luật ở trong phần Learn This Box. Chúng ta đã vững hơn về phần lý thuyết. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nối những cái phrase được highlighted ở trong cái đoạn hội thoại tương ứng với những cái rule này nha. Rồi. A. The best we've seen. B. Higher and higher. C. The more we spend on rent, the less we'll have for other things. Còn nhớ không? Chúng ta càng chi nhiều cho tiền thuê thì chúng ta sẽ không còn tiền cho những thứ khác nữa. Alright. D. More easily. C. The least expensive. The least space. Less expensive than it seems. Các bạn nhớ một cái điều là trong cái cấu trúc so sánh hơn á, nó có một cái chữ rất là đặc trưng, đó là chữ than. Còn trong xác suất cho nó nhất á, thì mình sẽ có cái chữ như là chữ of hoặc là chữ in. Ví dụ mình nói là the most intelligent student in my class. Tức là đứa học sinh thông minh nhất trong lớp tôi. Ví dụ như vậy. F. The fewest rooms. Rooms là một danh từ đếm được, hiện đang được chia ở dạng số nhiều, nên mình sẽ dùng chữ fewest. Alright, thank you. Let's move on to the next activity. Now here we are at task number 5. Look at the table, then listen, write down 9 sentences, and decide if the sentences are true or false. Correct the false sentences. Rồi, ở bài này á, thì mình sẽ phải làm nhiều thứ. Đầu tiên, các bạn sẽ có một cái bảng liệt kê các cái thông tin liên quan đến 3 cái flats. Và các bạn sẽ lắng nghe 9 câu từ trong recording và viết lại. Sau đó các bạn sẽ so sánh thông tin được đề cập trong 9 câu này với lại những gì được liệt kê trên bảng, xem là nó đúng hay là nó sai. Nếu nó sai thì mình cần phải sửa lại. Như các bạn thấy thì đã có một ví dụ được làm sẵn cho mình. An example has been done for you. Flat number 1 has got the highest rent. Theo như trên bảng thì tiền thuê mỗi tháng dành cho flat 1 là 200 pounds, so với flats 2 và 3 là thấp nhất chứ không phải là cao nhất. Như vậy thì mình cần phải sửa lại. Flat 1 has got the lowest rent. Alright, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu nghe nha. Lesson 4B. Exercise 5. 1. Flat 1 has got the highest rent. 2. Flat 2 is less spacious than flat 3. 3. Flat 2 is the most comfortable of the 3. 4. Flat 1 is furthest from the centre. 5. You'll pay the least rent for flat 2. 6. Flat 3 is further from the station than flats 1 and 2. 7. Flat 3 has got fewer rooms than flat 2. 8. Flat 1 has got the most rooms. 9. Flat 1 is more comfortable and more spacious than flat 2. Alright. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau check với nhau xem 9 câu mà trong recording đọc cho mình nghe là 9 câu nào nha. Các bạn nào mà cần nghe lại để viết được chính xác hơn đầy đủ các chi tiết trong câu thì các bạn có thể pause video và rewind và nghe bao nhiêu lần tùy thích. Được ha? Rồi, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau check. Number 1. Flat 1 has got the highest rent. Number 2. Flat 2 is less spacious than flat 3. Number 3. Flat 2 is the most comfortable of the 3. Flat 1 is the furthest from the center. You'll pay the least rent for flat 2. Flat 3 is further to the station than flats 1 and 2. Flat 3 has got fewer rooms than flat 2. Flat 1 has got the most rooms. And the last sentence, sentence number 9. Flat 1 is more comfortable and more spacious than flat 2.
Alright. Rồi, bây giờ thì mình sẽ sang slide tiếp theo để mình check các cái thông tin và xem câu nào được sửa. Number 1. False. Flat 1 has got the lowest rent. Number 2. True. Number 3. False. Flat 3 is the most comfortable of the three. Flat 4. False. Flat 2 is furthest from the center. Number 5. False. You'll pay the least rent for flat 1. Number 6. False. Flat 3 is nearer to the station than flats 2 and 1. Number 7. True. Number 8. False. Flat 2 has got the most rooms. Number 9. False. Flat 3 is more comfortable and more spacious than flat 2. Alright, we're done with task 5. Task number 6. Use of English. Complete the second sentence so that it means the same as the first using the word in brackets and the correct comparative or superlative form. Alright, thì đây là một cái dạng bài mà các bạn có thể nhìn vào và thấy rất là quen thuộc. Mình hay gọi nó là dạng bài viết lại câu, sentence transformation. Ở đây các bạn có những cái từ cho sẵn ở trong ngoặc đơn ở tất cả các câu 1, 2, 3, 4 và 5. Và các bạn nhớ là mình cần phải dùng những cái chữ này vào cái câu trả lời của mình nha. Các bạn cũng lưu ý là mình được yêu cầu phải sử dụng dạng so sánh hơn hoặc là so sánh nhất phù hợp. Tại đây các bạn có thể pause video để bắt đầu suy nghĩ. Sau đó các bạn có thể mở video lên và xem coi đáp án của mình có trúng với đáp án mà thầy sửa trên bảng hay không. Let's read through the sentences together. Number 1. Houses sell less fast in December. Number 2. The cottage isn't as spacious as the villa. Number 3. Houses are becoming increasingly expensive. Number 4. As the flat gets older, it becomes more dilapidated. And number 5. I've never seen a cozier living room. Alright. Rồi, các bạn cùng làm nha. Alright. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau check đáp án. Number 1. Nhà thì bán chậm hơn vào tháng 12. Nhà thì bán chậm hơn vào tháng 12. Houses sells more slowly in December. Number 2. The cottage isn't as spacious as the villa. So the cottage is less spacious than the villa. Number 3. Houses are becoming more and more expensive. Mình sử dụng more and more để nhấn mạnh hơn. Chúng ta có thể bỏ chữ and more, cho nên thầy để cái chữ and more trong dấu ngoặc đơn. Các bạn cũng có thể viết houses are becoming more expensive. Nếu muốn nhấn mạnh hơn, we're gonna say houses are becoming more and more expensive. Number 4. The older the flat gets, the more dilapidated it becomes. And number 5. This is the coziest living room I've ever seen. Alright, so các bạn có làm đúng không nè? Alright, thank you. Let's move on to the next activity. Task number 7 is a speaking activity. You're gonna work in pairs, ask and answer using a superlative form and the present perfect with ever. Đây là một cái hoạt động để các bạn có thể tham gia sử dụng tiếng Anh thực tế với lại bạn của mình trong cặp. Và bằng việc này thì các bạn có thể ôn lại được một cái cấu trúc rất là quan trọng, đó là so sánh nhất đi với hiện tại hoàn thành trong các trường hợp cùng với chữ ever để hỏi về cái trải nghiệm gọi là có tính nhất, xếp đứng thứ nhất của mình
tính cho đến thời điểm hiện tại. Alright, các bạn xem ví dụ mà chúng mình đã làm trước cho các bạn nha. What's the most impressive building you've ever visited? Tương tự các bạn có thể thay thế các cái từ lần lượt cho các câu 2, 3, 4. Alright, number 2. What's the most interesting person you've ever known? Number 3. What's the longest book you've ever read? Number 4. What's the most exciting film you've ever seen? Trong các cái tính từ ở các câu 1, 2, 3 và 4 thì mình có một cái tính từ ngắn. Khi thêm cái so sánh nhất thì thêm bằng đuôi est, đó là chữ longest. Còn lại thì đều là the most expensive, the most interesting, the most exciting. Alright. Rồi, bây giờ các bạn phỏng vấn bạn của mình bằng những câu hỏi đó và nhớ là các bạn phải ghi chú lại những cái ý hay mà bạn mình có để có thể report lại, để có thể tường thuật lại cho lớp nghe. Được không nào? Alright, thank you for your participation. Bye bye. See you in the next video.